Người Druid, nhóm người thần bí nhất trong thần thoại Celtic là người Druid. Thần thoại Celtic tại sao lại bị phân tán và còn nhiều bí ẩn chưa được khám phá là vì bộ thần thoại này xuất hiện khi khu vực này chưa có tài liệu hay tác phẩm được ghi chép lại bằng chữ viết. Vào khoảng 700 năm trước công nguyên cho đến thế kỷ thứ nhất công nguyên, khu vực quần đảo Ireland, xứ Wales, Scotland và vùng đất ảnh hưởng bởi văn hóa Celtic chưa có thói quen ghi chép lưu trữ lại bằng chữ viết. Thần thoại và các truyền thuyết đều được truyền miệng lại từ nhiều đời, một số xuất hiện trong điêu khắc và hội họa. Vì vậy khi hệ thống thần thoại Celtic mới bắt đầu hình thành, đều phải dựa vào những bức bích họa không hoàn chỉnh này để giải thích. Vì vậy rất nhiều câu chuyện đã bị mòn mòn biến mất, dẫn đến sự không hoàn chỉnh và hệ thống của thần thoại Celtic. Tuy nhiên, ngoài lý do trên, còn một nguyên nhân khác đó là hình thức bảo vệ nền văn hóa và quyền lực của đạo giáo người Celt, được gọi là truyền thống Druid. Người Druid được dạy dỗ nghiêm khắc từ khi còn rất nhỏ. Họ phải học thuộc lòng rất nhiều thơ văn, kiến thức khoa học, lịch sử, văn học, văn hóa, thậm chí có những người phải mất tới 20 năm chỉ để học hành và tu luyện. Mặc dù họ thông thạo văn tự Hy Lạp cổ đại, nhưng họ quan niệm rằng những kiến thức đó không nên ghi chép lại. Một là họ không muốn những kiến thức này bị người khác biết được, hai là để phòng ngừa những người học xong sẽ ỷ lại vào những ghi chép này và trở thành lười biếng không chịu học hành nghiên cứu nữa. Người Druid thực hiện hình thức giáo dục 1 kèm 1 hoặc một lớp nhỏ, đảm bảo giữ được bí mật về những kiến thức của người Druid. Người Druid trong thần thoại Celtic có vị trí rất cao, nhờ có kiến thức uyên bác và năng lực vượt trội, có thể coi là những tinh anh trong bộ tộc. Vậy như thế nào mới trở thành người Druid? Người Druid không phải chỉ học mỗi kiến thức trong tộc, mà còn phải nắm thông thạo về các loại thuốc, thực động vật học, chiêm tinh, dự đoán khí hậu, quân sự. Nhờ đó họ sẽ trở thành những người lãnh đạo trong các bộ tộc. Bởi để bảo vệ bộ tộc của mình, không thể chỉ dựa vào những chiến binh có sức mạnh cơ bắp, mà còn cần phải có trí não. Đây cũng là dấu hiệu nhận thấy rằng sự khống chế và thâu tóm về kiến thức của tôn giáo này để duy trì sự thống trị trong xã hội cổ đại. Không chỉ có kiến thức, người Druid cũng phải có tài ăn nói để thu phục lòng người, kêu gọi sự đoàn kết một lòng của cả dân tộc, cũng phải biết cách tổ chức các nghi lễ tế bái giao tiếp với thần linh và tổ tiên. Cách thức này giúp người Druid khống chế và chỉ truyền lại tri thức cho những người được họ lựa chọn, lại bỏ đi những người không đủ năng lực. Từ nhóm người họ lựa chọn, lại tiếp tục chọn lựa một lần nữa với những tiêu chí nghiêm khắc hơn. Do vậy người Druid rất trung thành, gần như không có người Druid nào có tính cách xấu xa và phản bội. Từ những gì người Druid truyền đạt lại, giải thích về các hiện tượng tự nhiên, kể lại những cuộc chiến đã qua và những đau khổ, mất mát phải chịu đựng. Qua nhiều đời truyền miệng, mỗi lần sẽ được thêm thắt theo quan điểm của người kể, khiến cho các câu chuyện trong thần thoại Celtic ngày càng mở rộng và mang nhiều màu sắc hơn. Ngoài ra, truyền miệng cũng là cách người Druid giúp những người không biết chữ có cơ hội tiếp xúc với tri thức. Vào thời Trung Cổ, ở khu vực đảo Ireland và xứ Wales, học và viết là đặc quyền của hoàng gia quý tộc và những người có vị trí đặc biệt như người Druid. Người Druid kể lại những câu chuyện thần thoại về quê hương cho người khác, cũng sẽ lồng ghép và cường điệu sự đồng cảm của người nghe với văn hóa, giúp họ hiểu được bản thân là người Celt, là con cháu hậu duệ của thần tộc Danu và được các vị thần bảo hộ. Ngoài ra, người Druid trong thần thoại Celtic còn có sứ mệnh quan trọng, đó là giải nghĩa các lời sấm truyền và giao tiếp với tự nhiên. Họ có năng lực đặc biệt để giao tiếp với tổ tiên và các vị thần. Họ còn nắm được luật bói toán và tiên tri. Trong quan niệm của người Druid, bói toán là cách tiến vào thế giới người chết, cũng như đón nhận ý chỉ của các bậc thần linh. Nổi tiếng nhất về thuật bói toán tiên tri trong thần thoại Celtic là người Druid có tên là Cathbad. Ông gắn liền với lời tiên đoán về cái chết của vị anh hùng Cthulhu. Sự liên kết chặt chẽ giữa thần linh, cộng thêm kiến thức uyên bác và tài ăn nói lưu loát trôi chảy, đã giúp họ trở thành một mắt xích vô cùng quan trọng trong thần thoại Celtic. Thậm chí nếu coi họ là những người sáng tạo ra thần thoại Celtic cũng có lý. Họ quan sát lợi dụng tự nhiên, kết hợp với những câu chuyện tổ tiên lưu truyền lại, lợi dụng sức mạnh của những vị thần sâu chuỗi lại các câu chuyện và giải thích chúng một cách rất tự nhiên. Những di sản văn hóa được lưu lại như bích họa, những ngôi mộ được khai quật, những tác phẩm điêu khắc và cả những bài hát dân ca, đồng dao đều được người Druid đưa vào thần thoại. Trải qua rất nhiều đời thu thập chỉnh sửa, dần hình thành một bộ thế giới quan về thần thoại người Celt. Vậy tại sao người Druid lại coi trọng tự nhiên và động vật? Bởi vì họ có một niềm tin mãnh liệt rằng động vật có mối liên kết đặc biệt giữa thế giới vật chất và thế giới thần linh. Họ gọi chúng là linh trợ, nghĩa là có năng lực xuyên qua thế giới con người và đến với thế giới thần linh. Trong thần thoại Celtic, thường thấy nhất là các loài chim truyền đạt ý chỉ của thần linh. Ví dụ như trong truyền thuyết về chiếc thuyền Noah, một con chim bồ câu đã mang tin tức từ thần linh về lục địa mới. Khi quỷ Satan xuất hiện, các loài chim đều lao mình đập đầu vào tường. Cuốn Mabinogion ngay đoạn mở đầu cũng viết về cuộc đi săn thần thánh. Săn bắn là một nghi lễ tôn giáo đặc biệt quan trọng trong thần thoại Celtic. Săn bắn là cầu nối cho người sáng tác truyện thần thoại, tạo ra thế giới trần tục và thế giới thần linh. Nghĩa là người đi săn là con người, như những con vật họ săn lại đến từ thế giới khác. Trong thần thoại Celtic có rất nhiều câu chuyện như vậy.
loài người thông qua động vật để có được thông tin của thần linh. Bá tước Puria cùng chó săn đi vào rừng sâu. Con chó đánh hơi thấy mùi hươu. Khi con chó đưa chủ nhân đến chỗ con hươu thì nhìn thấy một con chó có hình dạng kỳ lạ khác đang tấn công con hươu đó. Đám chó ấy có đôi mắt sáng sắc nhọn, tai màu đỏ. Khi Puria ra lệnh cho đám chó xông vào tranh giành con hươu, bất ngờ một kỵ sĩ cưỡi trên con chiến mã lông trắng xám đã đánh lén ông, khiến cho ông rơi xuống ngựa. Kỵ sĩ đã tự xưng tên là Alonso, là vua của Anon ở thế giới khác. Hắn yêu cầu ông phải đánh bại vua Avalon của vương quốc tinh linh. Còn có câu chuyện về con quạ đen đậu trên vai Cthulhu khi cậu chết. Trong game World of Warcraft, nhân vật Medivh rất thích biến thành quạ đen. Nhân vật Gandalf khi biến thân lại thành đại pháp sư, một con ngựa trắng xuất hiện. Trong game Diablo, người Druid có sức mạnh khống chế dã thú, đều ít nhiều mượn yếu tố trong văn hóa của người Celt để xây dựng nhân vật. Nhưng chính vì văn hóa truyền miệng này đã khiến cho tri thức và năng lực của người Druid dần thất truyền, đặc biệt là khi đạo Thiên Chúa xâm nhập và lan rộng, khiến cho những tri thức này không còn được tiếp tục lưu truyền nữa, hoặc chúng đã bị sửa đổi theo quan điểm của đạo Thiên Chúa. Video sau chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về ký hiệu Druid. Hãy theo dõi kênh mình để đón xem các video mới nhất về thần thoại các nước trên thế giới.